Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Không ngờ, ngay tận thế cực lạnh lại đến bất ngờ như vậy. Thành phố nơi tôi làm việc có bao tuyết. Nhiệt độ đột nhiên giảm xuống âm 40 độ C. Tôi rất vui vì đã lấy được vé về nhà. Không ai biết đêm giao thừa, con người sẽ rơi vào ngày tận thế cực hàn. Ngày mùng 8 tháng 2 năm 2024, 5 giờ chiều, ngày về quê. Tuyết rơi dày đặc khắp thành phố. Tôi chống chọi với gió lạnh và bão tuyết, sớm mang theo hành lý đến nhà ga. Vốn định đến sớm hơn và một chỗ ngồi trong phòng chờ. Nhưng không ngờ vẫn chưa đến cổng soát vé, trực tiếp bị chặn ở lối vào. Tôi bị kẹt trong đám đông, không di chuyển được, tuyết rơi không ngừng một giây. Thậm chí còn có xu hướng ngày càng lớn hơn. Người về quê ăn Tết quá nhiều, ngày càng có nhiều người bị kẹt bên ngoài cổng vào. Không ai nhận ra nguy hiểm đang đến. Trời lạnh quá, ngay cả khi bị dồn vào đám đông, vẫn run rẩy vì lạnh. Bên cạnh truyền đến đủ loại tiếng phàn nàn. Nghe nói hôm nay xe buýt đều đến muộn. Xe về Thẩm Dương đều bị hủy hết rồi. Chắc đây là chuyến cuối rồi. Cái lạnh này đã bắt đầu từ 39 ngày rồi phải không? Tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra kiểm tra vé. Quả nhiên, chuyến tàu tôi về nhà cũng đã ngừng bán rồi. Tôi nghĩ không thể bỏ lỡ chuyến tàu cuối cùng về nhà. Chỉ có thể tiếp tục xếp hàng. Gió lạnh bắt đầu hoành hành. Cảm giác như mỗi hơi thở đều đâm vào cổ họng tôi. Nhưng nhiệt độ vẫn đang giảm nhanh. Mặt tôi đã tê cóng rồi. Thật sự không chịu nổi. Chôn một nửa khuôn mặt trong khăn quàng cổ, nhắm mắt lại và xếp hàng. Có lúc tôi cảm thấy như mình đang đứng ngủ. Cũng không biết đã qua bao lâu, cả đội không có dấu hiệu tiến lên. Lúc này trong hàng ngũ xuất hiện tiếng phản đối lộn xộn. Tôi có thể cảm thấy chuyển động xung quanh ngày càng lớn hơn. Cả đám đông bắt đầu náo động. Tôi từng bị xô đẩy đứng không vững chân. Đột nhiên ý thức khủng hoảng của tôi trở nên cảnh giác. Tôi nhón chân lên quan sát xung quanh, phát hiện có gì đó không ổn. Nhìn cô gái phía trước sợ hãi. Bị người ta đẩy xuống đất, tôi hét lên, đừng ép nữa. Có người ngã rồi. Nhưng không ai để ý đến tôi cả. Hơn nữa bên ngoài càng ngày càng nhiều người tiến vào hàng ngũ. Mấy lần đều bị ép đến mức sắp ngã xuống. Lúc này toàn thân lông tóc sợ hãi của tôi đều dựng đứng. Nếu bị ngã, xảy ra giẫm đạp chính là tai nạn. Tôi không thể quản lý nhiều như vậy nữa, dùng lực, đẩy mạnh cái hộp rồi đâm vào phía sau đám đông. Cuối cùng cũng thoát ra khỏi đám đông. Quay đầu nhìn lại, những người xếp hàng dồn vào trong. Tôi không dám ở lại và rời khỏi đây. Thời tiết thật sự quá lạnh. Không khí lạnh tràn vào, chui vào quần áo. Tôi lạnh cóng cả người. Sắp không hoạt động nữa rồi. Số người gọi taxi hiển thị 100 cộng. Tôi chọn tất cả các mẫu xe trong một lượt. Trong khi chờ nhận khách, lấy một chai nước trong hộp. Nhưng cầm đến tay lại phát hiện đã bị đóng băng rồi. Nhưng từ khi tôi đóng gói xong đến bây giờ cũng mới bao lâu chứ? Đây là âm bao nhiêu độ rồi? Tựa như cuối cùng cũng có một chiếc xe thương mại 6 chỗ ngồi nhận khách. Khi tôi lên xe, trời đã tối hoàn toàn. Lên xe có chút cảm giác sống sót. Lấy điện thoại ra gọi cho ba mẹ. Nói với họ là năm nay tôi không về. Liền nhanh chóng kết thúc. Xem tin tức. Do bão tuyết lớn, tất cả các chuyến bay đều ngừng hoạt động. Tôi nhận ra có gì đó không ổn. Tôi cố gắng suy nghĩ và kết nối tất cả thông tin. Thời tiết cực lạnh. Nước đóng chai đóng băng. Tất cả các chuyến bay bị hủy. Tôi biết tôi không còn nhiều thời gian nữa rồi. Tôi nhanh chóng suy nghĩ xong nói với tài xế, bác Tài. Tôi tăng gấp đôi tiền xe. Trước tiên chúng ta hãy đến cửa hàng đồ dùng ngoài trời lớn nhất gần đó. Bởi vì lễ hội mùa xuân nghỉ phép, cửa hàng đồ dùng ngoài trời không có nhiều người. Tôi trực tiếp mua mấy cái túi ngủ và các loại quần áo chống lạnh. Và mất điện. Bếp củi có thể dùng để đun sôi nước để nấu ăn. Chiếc rìu lửa tự vệ. Bảo tài xế giúp tôi chuyển hết chúng lên xe. Lại bảo tài xế đến hiệu thuốc gần đó. Amibuprofen để hạ sốt. Nhà tôi đều có acetaminophen. Nhưng thời tiết khắc nghiệt rất dễ gây ra bệnh tim mạch. Các loại vấn đề về cung cấp máu. Tôi phải chuẩn bị loại thuốc này. Tôi nhanh tay mua thêm 4 hộp miếng dán giữ nhiệt, bộ dụng cụ y tế và một số loại thuốc cơ bản. Mua xong những thứ này, tuyết rơi bên ngoài đã làm cho người ta nhìn không rõ đường. Trước đây vì dịch bệnh, tôi đã tích trữ đủ thức ăn. 3 tháng mặc dù không nhiều lắm, nhưng cũng đủ kiên trì một thời gian. Tôi muốn thêm tiền để tài xế chạy thêm mấy chỗ nữa với tôi. Nhưng tài xế thấy tôi tích trữ nhiều đồ như vậy cho anh ta, nhìn thấy sợ hãi. Chỉ muốn nhanh chóng làm xong đơn hàng này thì thôi việc về nhà. Trên đường về, tôi nhắn tin trong nhóm gia đình. Dặn mọi người nhất định phải mua đồ dùng chống lạnh. Sau khi xuống xe, tài xế chủ động giúp tôi chuyển đồ đến cửa nhà. Tôi vẫn còn đề phòng. Hắn có muốn lấy đồ của tôi không? Không ngờ anh ấy thật lòng giúp tôi. Mắt tôi nóng. Muốn tặng anh ấy một bộ quần áo chống lạnh. Tài xế nhìn tôi và nói, cô gái, cô giữ lại dùng đi.
Nếu thật sự có chuyện gì, cô cho tôi một cái cũng không giúp được gì. Hắn thở dài, nói nếu thực sự có lúc đó, tôi có thể ở với gia đình. Cho đến cuối cùng là tốt rồi. Tài xế chống gió tuyết đi rồi. Khi hắn biến mất trong tuyết, tôi đã hoảng hốt trong một thời gian. Lúc đó, cuối cùng thời tiết này có phải? Lời nói của tài xế khiến tôi không thể không suy nghĩ lung tung. Một cơn gió lạnh thổi qua khiến tôi nhận ra thực tế. Bây giờ tôi chỉ có một mình. Hơn nữa các loại dự trữ cũng có hạn. Hãy tự cứu lấy mạng sống của mình trước khi đoàn tụ. Nhưng tôi lấy điện thoại ra, phát hiện trong gia đình luôn không có ai đã trả lời tin nhắn. Ngày 9 tháng 2 năm 2024, ngày 30 năm mới, bão tuyết bất ngờ nhiệt độ giảm mạnh 40 độ C. Không ai ngờ được, đêm giao thừa sẽ là ngày tận thế cực lạnh. Bão tuyết hoành hành, tàu ngừng hoạt động, chuyến bay bị hủy, ngay cả nước khoáng vừa lấy ra cũng bị đông cứng. Nhiệt độ xuống bất thường, nó làm tôi nhớ đến phim ảnh. Ngày kia nếu không về được quê, nhanh tay chuẩn bị một số vật tư, trở về nhà thuê. Sau khi về đến nhà, tôi chạm vào hệ thống sưởi vẫn còn nóng. Tình hình khá lạc quan. Ít nhất thì hệ thống sưởi vẫn bình thường. Lúc này bố mẹ gọi điện thoại tới, để tôi nhất định phải chú ý giữ ấm. Họ đã chuẩn bị đầy đủ vật tư chống lạnh. Trước khi cúp điện thoại, bố nói cho tôi biết, nhiệt độ ở quê tôi hôm nay đã giảm xuống âm 40 độ. Đã vượt qua nhiệt độ thấp lịch sử. Cúp điện thoại, tôi bắt đầu lo lắng, hệ thống sưởi của tôi có thể chịu được. Áp suất âm 40 đến 50 độ. Nhiệt độ thấp trong lịch sử của thành phố này cũng chỉ có 27 độ. Hàng ngàn suy nghĩ, nhưng tôi phải hành động ngay. Đầu tiên là, tất cả các khe hở cửa sổ đều được bịt bằng băng keo trong nhà. Cửa sổ nhà tôi đều là kính 2 lớp. Chỉ cần không mở cửa sổ, nhiệt sẽ không bị mất quá nhanh. Sau đó nghiên cứu tấm sạc năng lượng mặt trời vừa mua. May mà hướng dẫn viết rõ ràng, cài đặt cũng không khó lắm. Rồi tôi đặt lều lên giường. Cố gắng giữ nhiệt càng gần càng tốt. Tôi lấy thêm một cái áo chống lạnh và một cái túi ngủ, đặt vào lều. Nếu nhiệt độ giảm xuống, dùng túi ngủ lớn hơn để bên ngoài. Casi tê lâu để ở lối ra lều trước. Sau này nếu lạnh có thể chuyển vào lều. Bởi vì thời gian eo hẹp, tôi không mua được nhiều đồ. Sắp xếp chỉ mất 3 tiếng. Thực phẩm và nước uống tại nhà, đủ cho tôi dùng trong vòng 3 tháng. Chỉ cần kiên trì khi ấm lên vào tháng 3 năm sau, tôi nghĩ chắc chắn sẽ vượt qua được. Nếu sau 3 tháng, nếu thời tiết vẫn không cải thiện, sống thêm 3 tháng cũng tốt rồi. Đóng gói mọi thứ, tôi đã xem tin tức. Dương Thành đã vượt xa nhiệt độ thấp lịch sử, âm 25 độ. Ngoài trời tạt nước thành băng. Vùng nhiệt đới, Quỳnh Châu đón bão tuyết hiếm có 100 năm. Ngày tận thế cực hàn thực sự đến rồi. Cả ngày bôn ba khắp nơi và tinh thần căng thẳng, làm tôi mệt mỏi. Tôi ngủ thiếp đi. Cũng không biết đã qua bao lâu, tôi bị cái lạnh làm cho tỉnh giấc. Đây là âm bao nhiêu độ rồi? Tôi mở điện thoại ra, đã 4 giờ chiều rồi. Nhiệt độ âm 39 độ. Điều này vượt xa nhiệt độ thấp lịch sử của thành phố này phải không? Tôi thuận tay chạm vào cái lò sưởi bên cạnh lều. Bộ tản nhiệt là ấm. So với nhiệt độ khi tôi trở về đêm qua, rõ ràng là có dấu hiệu thiếu sưởi ấm. Tôi lại nhìn ra ngoài cửa sổ. Trời vẫn còn tối. Gió bên ngoài gầm gừ đập vào cửa sổ. Không có ai trên đường. Chỉ có thể nhìn thấy tuyết rơi dày đặc trên bầu trời. Tiếng đói bụng truyền đến, tôi sẽ đóng rèm cửa lại. Bắt đầu chuẩn bị bữa ăn đầu tiên sau khi thức dậy. Hệ thống sưởi hiện tại, khí đốt, điện và có. Tôi quyết định sẽ dùng nó trước. Không sử dụng lò thẻ khẩn cấp. Hơn nữa nấu cơm đều chuyển đến phòng ngủ làm. Nó cũng có thể làm cho nhiệt độ phòng cao hơn một chút. Tôi dùng lò điện từ nấu một gói mì gói, ngay cả súp cũng hết. Cả người đều ấm lên. Vốn tưởng ngoài trời nhiệt độ cực thấp âm 39 độ. Chắc chắn sẽ không ai ra ngoài. Nhưng không ngờ tôi ăn xong mì gói, cửa chống trộm bên ngoài đột nhiên bị gõ mạnh. Đó sẽ là ai? Chuông báo thức vang lên trong tim tôi. Bây giờ tôi sống trong một phòng lễ nhỏ, cho nên chưa từng mời bạn bè xung quanh đến. Một người lạ, sao lại gõ cửa nhà tôi trong thời tiết này? Bình thường tôi không ít xem bài báo về thây ma ngày tận thế, nhận thức được sự biến dạng của con người trong điều kiện khắc nghiệt, đáng sợ hơn nhiều so với bản thân thảm họa. Đột nhiên gõ cửa khiến tôi cảm thấy bất an hơn bình thường. Lúc này cũng không thích hợp lướt đến một cái video tin cực lạnh. Các chuyên gia khuyên bạn không nên uống quá nhiều nước nóng mỗi ngày. Có ngoại Mỹ thành lần này toàn cầu cực lạnh, hoặc dẫn đến sự tuyệt chủng của các loài. Từ hôm nay trở đi, hầm tránh bom trên toàn quốc được mở lại. Điều này khiến tôi càng không dám trả lời. Tôi muốn giả vờ như không có ai ở đây. Không ngờ người ngoài cửa lại thấy tôi không mở cửa. Gõ càng mạnh hơn.
Dường như chắc chắn rằng có người sống trong căn phòng này. Tôi lo lắng rằng âm thanh sẽ thu hút nhiều người hơn, sợ hai đến sau cánh cửa hỏi. Là ai ngờ rằng thầy ma không xuất hiện. Giọng nói của người gì ngoài cửa. La cổ họng thiếu kiên nhẫn, cô gái này sao lại không chịu gõ cửa nhà cô nửa ngày. Tổ chức cộng đồng dọn tuyết. Các tình nguyện viên được tặng một thùng dầu đậu nành và một hộp trứng. Bạn có đăng ký không? Tôi đứng yên tại chỗ. Ai có thể nghĩ, người làm việc vất vả, những gì mong đợi quanh năm không phải là kỳ nghỉ lễ hội mùa xuân, mà là ngày tận thế cực lạnh, ngày mùng 9 tháng 2 năm 2024. Đêm giao thừa, cuối cùng cũng kết thúc ngày cuối cùng của năm nay là 996 cuộc sống. Vui mừng cầm vé mua được nửa tháng trước. Chuẩn bị về quê, lại bất ngờ rơi xuống 100 năm hiếm có một lần bão tuyết, tàu ngừng hoạt động, chuyến bay bị hủy, nhiệt độ giảm mạnh 40 độ C. Đêm giao thừa đã trở thành khởi đầu của ngày tận thế cực lạnh. Xem ra năm nay không về được. Sau khi trở về khu vực thuê, để nhận được một thùng dầu đậu nành còn tham gia công tác dọn tuyết, về nhà, tôi mới cảm thấy tay tôi đau đến mức muốn nứt ra. Nỗi đau này kéo dài đến sâu trong ống tai. Ngay cả đầu và răng cũng sưng đau. Là một cô gái nhà tôi luôn dự trữ đồ dùng, nhưng cũng chỉ đủ sống sót 3 tháng. Có muốn ra khỏi cửa không? Có cần thiết phải ra khỏi cánh cửa này không? Mặc dù siêu thị cách khu phố của tôi rất gần, tôi mở điện thoại ra nhìn, nhiệt độ đã âm 39,8 độ. Ước tính tối nay sẽ rơi xuống âm 40 độ. Theo tiểu thuyết tôi thường đọc, bây giờ tôi nên trốn trong lều của tôi, chờ ngày tận thế đến. Nhưng tôi không có trùng sinh. Tôi muốn sống thì phải hành động. Đầu tiên là bảo vệ an toàn khi ra ngoài. Đeo khẩu trang lớn để bảo vệ khuôn mặt. Mặc áo khoác nhiệt bên trong. Quần mặc 2 cái. Lại dán 2 miếng dán giữ nhiệt vào giày. Chuẩn bị mọi thứ xong, tôi kéo vali rỗng và đi ra ngoài. Buổi tối có bão tuyết. Bông tuyết cứng như vụn thủy tinh, theo gió thổi vào mặt tôi. Bây giờ tôi mới biết, âm 40 độ không chỉ là lạnh. Đó là nỗi đau thấu xương. Tay chân của tôi không còn hoạt động nữa. Lúc đầu tôi đi dựa vào tường. Phía sau tìm thấy rất nhiều băng trên mái nhà. Thỉnh thoảng sẽ bị gió thổi bay. Tôi chỉ có thể đi đến giữa đường không có chỗ che chắn, liều mình đi trong gió tuyết thổi, khó khăn tiến về phía trước. Ra khỏi khu phố, trên đường đến siêu thị, một hàng dài đèn phanh màu đỏ không nhìn thấy đâu. Càng nhìn tôi càng hoảng sợ. Tôi cầu nguyện những người này nhanh chóng lên xe về nhà, phía sau sẽ chỉ càng tắc càng mạnh. Không đi nữa thì không kịp rồi. Khi tôi đến siêu thị, hầu như tất cả các kệ hàng đã bị hết sạch. Tôi chỉ có thể lấy những thứ mà người khác không muốn. Bình chữa cháy gia đình, vòi Vaseline và nhiều hơn nữa. Đường về còn khó khăn hơn lúc trước. Tôi lấy đồ mua ở siêu thị, tất cả đều nhét vào vali. Gió lạnh kéo dài phát ra những tiếng rên rỉ. Khẩu trang không thể ngăn được gió lạnh xé toạc. Da lộ ra ngoài lại như bị lửa đốt. Đau đớn. Không biết đã đi được bao lâu. Cuối cùng tôi cũng vào được tiểu khu. Về đến nhà cả người có chút suy sụp. Uống một cốc nước nóng có đường, rồi trốn vào lều và ngủ một lúc. Khi tôi thức dậy, tôi nhận ra rằng tôi đã ngủ 10 tiếng. Đã là 9 giờ sáng ngày mồng 10 rồi. Tôi thở dài thật sâu. Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng ngày đầu tiên của năm mới lại ở trong tình huống như vậy. Nhìn điện thoại, nhiệt độ đã chạm mức thấp kỷ lục, âm 52 độ. Điều này đã vượt xa nhiệt độ thấp lịch sử của thành phố này rồi. Tiện tay chạm vào bộ tản nhiệt, nhưng là một mảnh lạnh lẽo. Hệ thống sưởi không còn hoạt động nữa. Nhanh chóng nấu cho mình một gói mì gói. Trong môi trường nhiệt độ cực thấp, càng không thể để mình ở nhiệt độ phòng. Đột nhiên phát hiện tín hiệu điện thoại di động có lúc không có. Tôi lập tức lo lắng. Cảm giác đột nhiên mất kết nối với thế giới này thật không dễ chịu. Cũng may điện vẫn còn, chỉ là không biết có thể kiên trì đến khi nào. Lúc này có tiếng gõ cửa. Tôi là trưởng của tòa nhà này. Người này trông cũng khoảng 30 tuổi. Bây giờ mỗi ngày phải xác nhận nhiệt độ cơ thể và vật chất của cư dân. Có vấn đề gì được nêu ra kịp thời. Trong lòng tôi lại mơ hồ bất an. Trước thảm họa, chúng ta có thực sự có thể tin được lòng người sao? Có bao nhiêu người trong gia đình? Tôi tùy tiện nói bừa ra một cái tên. Chỉ mình tôi. Bạn là người tỉnh ngoài phải không? Bị mắc kẹt ở đây sao? Tôi thở dài không trả lời. Bạn còn bao nhiêu vật tư? Tôi không nói sự thật, cũng không dám nói thật. Ngoài ra còn có một số mì gói và nguyên liệu trong vài ngày. Nếu không sao, một mình cháu là con gái thì đừng ra ngoài. Có việc gì thì xuống lầu 302 tìm tôi. Đóng cửa lại, tôi giả vờ tạo ra âm thanh và đi vài bước. Quay đầu lại lặng lẽ nhìn về phía mắt mèo. Một khuôn mặt phóng to xuất hiện trước mặt tôi.
Tôi sợ đến mức suýt nữa thì đẩy ra. Là trưởng tòa nhà vừa rồi vẫn đứng trước cửa nhà tôi, vẫn chưa đi, đứng khoảng 1 phút. Cô ấy mới quay đầu đi gõ cửa nhà hàng xóm bên cạnh. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng chắc chắn là lòng người không thể tin. Đối với tôi ở văn phòng 996, đi sớm về muộn, tôi không biết ai sống bên cạnh. Tôi phải thực hiện một số biện pháp an ninh ở cửa. Nói là biện pháp an ninh, thực ra nhà tôi không có công cụ gì cả. Tôi chỉ có thể lấy dao nhà bếp, bình chữa cháy, bột ớt được đặt trên tủ giày. Khi cần thiết có thể tiện tay lấy luôn. Sắp xếp xong trái tim tôi vẫn còn mơ hồ bất an. Tôi chỉ là một người bình thường, gặp phải chuyện vẫn sẽ sợ hãi. Nghĩ nửa ngày, tôi lại đẩy tủ quần áo vào cửa. Trong lòng mới có chút tự tin. Thời gian cứ như vậy trôi qua 6 ngày, giữa chừng liên tục gọi mấy cuộc điện thoại với bố mẹ. Nhưng những gì nên đến vẫn đến. Tối ngày mùng 6 năm mới bị mất điện. Khoảnh khắc mất điện, tôi rõ ràng cảm thấy nhiệt độ xung quanh giảm mạnh. Tôi dán mấy miếng giữ nhiệt rồi cuộn tròn trong túi ngủ, ở trong lều, trước cái lạnh tuyệt đối. Tác dụng của túi giữ nhiệt không còn nhiều nữa, cảm thấy nhiệt độ trong nhà đều dưới âm 40 độ. Không có cách nào, chỉ có thể bắt đầu sử dụng bếp lò để đun nước nóng để sưởi ấm. Khi hơi nước nóng bốc lên trong lều, mới từ từ cảm nhận được sự ấm áp. Đến số lượng bình gaxi còn lại, trong lòng cũng lạnh. Chỉ còn khoảng 20 bình nữa. Một ngày, cho dù giới hạn chỉ dùng 3 bình, tôi chỉ có thể cầm cự được 1 tuần thôi.